cho tôi tin lại mảnh đời âu tơ. Bài thơ em đợi em chờ năm năm mãi có bây giờ là đây. Anh Chí ơi, kể từ nay anh không còn sợ cô đơn. Bên anh em trọn đời sống sống yêu thương. Dạ vui quá nhiều. Anh sẽ thấy ở bên em, em sẽ đưa anh về lại quê hương, là một bài thơ ca tụng chân vàng, chân của quê hương gắn nắng tình. Còn ai thương tưởng như là em đã thương anh. Ôi nhân tình tệ đái là đây, giờ bên anh chỉ có một mai định. Người mà tôi bỏ quên suốt cuộc đời. Mai đình hai đôi anh hàng mặt từ hàng mặt từ ba tiếng đó những cơn bão kinh hoàng vừa đổi qua biển ca. Chỉ đem cô gắng vào lòng xa mà làm tiêu tan đất đổ quý nghi trầm quanh giữa điều tan. Sự nghệ thấy năng nằm sông gió kiếp già chàng rồi đây. Về sống lại với quê hương gần nửa cuộc đời phiêu bạc ta vương, anh đã bỏ quên cái tên trong chi nhớ, cái tên mà quê hương không còn ai xa lạ và đã in sâu trong dạ mai đình. Em đã ơn trần anh hoài không, hoài mà anh đã thân bạc với em suốt cuộc đời khôn xây.
mẹ chết trong bờ ngỡ lúc quay về. Và một bài nét chữ đã nhẹ nhòn, đó là hình ảnh của anh còn để lại trong lòng người con gái lúc lìa quê. Tôi sống thời anh đã đi hết cho người ta, giờ ta quê xin em làm bao giờ. Chắc chẳng còn ai đến đây giành giật, không lẽ đời em cứ mãi chịu thiệt thòi.